Xin chào bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về một dòng máy thổi bụi của thương hiệu Matech, mã là MT401. Và đây có một ngoài của chúng ta, mình sẽ đặt cái mặt trước cho bạn xem này. Và trên đây có thương hiệu của Matech này, mã là MT401, và đây sẽ có mã vạch mã QR để bạn có thể check được. Và đây là cái thông tin của cái máy chúng ta, này sản xuất xuất xứ ngày tháng năm sinh bao nhiêu ở trên đây hết. Và mình sẽ mở hộp cho các bạn xem khi bạn mua máy về. Linh kiện phụ kiện đi kèm theo đó là chúng ta sẽ có một phiếu hoàn chính hãng này, rồi chúng ta sẽ có một quyển sách hướng dẫn sử dụng trước khi vô máy hút bụi này, máy thổi bụi này. Và chúng ta sẽ có một cái đầu thổi bụi này, đầu to và đầu nhỏ. Nếu các bạn mà muốn thổi ở những khe nhỏ nhỏ thì chúng ta có thể thổi được. Chúng ta chỉ cần thả nó vào trong này, rút một cái là chặt và chúng ta có thể thổi được mấy lên những cái chỗ nhỏ. Và đây là cái máy chúng ta MT401, và đặc biệt là những cái dòng Matech nó sẽ in cái logo của nó lên trên cái thân này, nó dập nổi lên nha các bạn, nó không phải là in, nó dập nổi lên trên luôn để giúp các bạn tránh mua hàng giả nhái. Những cái trong Trung Quốc thì không có. Và trên đây sau đây sẽ có tem thông số kỹ thuật, nó sẽ sử dụng được 220V tới 230V, công suất là 530W, lưu lượng là 1.2 tới 2.9 mét khối trên một phút. Đó, thì trong đây nó sẽ có tới 6 cấp thổi lần. Thì tùy vào cái công việc của các bạn mà chọn cấp thổi nào, nó sẽ 6 cấp. Đó, thì bạn chọn từ 1.2 cho tới 2.9 mét khối trên một phút á, các bạn tùy chỉnh. Và thiết kế ngoài là một chất liệu nhựa cao cấp này. Và đây trên đây sẽ có dòng cái tem chống hàng giả để các bạn tránh mua hàng giả. Và tay cầm rất là nhỏ gọn, cầm rất là êm. Đây phương trượng này, coi điều khiển tốc độ rất là êm nè. Đây là cái nút giữ lại cái chốt coi điều khiển tốc độ, coi điều khiển. Nếu bạn muốn cho bản thân bóp lên nữa thôi. Đây. Thì cái phần nắp này hồi nãy mình đã lấy ra thì em nằm đây. Đó, đúng có tình trạng nó ban đầu là như thế này. Chúng ta lấy ra kéo này ra thôi. Rất đơn giản đúng không ạ? Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về máy thổi bụi của Matech, thương hiệu Makita MT401. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thích, bạn hãy subscribe dưới like kênh của mình để có thể cập nhật những video mình làm về những cái dòng chính hãng cho các bạn mua được hàng rẻ. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.